Bếp quê miền Tây xin chào cả nhà. Hôm nay mình chia sẻ với các bạn cách làm bánh tiêu không cần men, không cần bột nở và cũng không cần nhồi bột. Nhưng bánh của chúng ta làm ra vẫn rất giòn xốp, béo, thơm vì được làm bằng sữa tươi. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Nguyên liệu để làm món bánh này, mình sử dụng 300g bột mì đa dụng, 50g đường, 2 bịch sữa tươi. Sữa tươi mình chỉ sử dụng 250ml thôi nha cả nhà, cùng với một ít mè và một chút xíu muối. Mời cả nhà hãy cùng vào bếp thực hiện món này với mình nha. Đầu tiên mình sẽ cho 300g bột mì đa dụng vào thau. Tiếp theo mình sẽ cho 50g đường vào luôn, cùng với nửa muỗng cà phê muối. Rồi mình trộn bột cho đều lên. Sau đó mình đông 250ml sữa tươi không đường vào nồi, rồi mình đem đi nấu sôi lên nha cả nhà. Mình nấu cho sữa sôi lên, và lúc nấu mình khuấy đều để sữa không bị dính đáy nồi. Nếu các bạn không dùng sữa tươi thì mình có thể sử dụng 250ml nước cũng được nha. Nhưng mình dùng sữa tươi bánh mình sẽ ngon hơn và thơm hơn nữa. Lúc này sữa của mình đã bắt đầu sôi lăn tăn lên như vậy rồi nè. Mình sẽ tắt bếp luôn nha. Rồi mình cho sữa vào tô bột một ít để lấy trùng bột nha các bạn. Mình cho khoảng 90 đến 100ml nha. Các bạn thấy bột còn hơi khô quá thì mình có thể cho thêm một ít nữa. Mình nấu sữa sôi như vậy là một cách lấy trùng bột đó các bạn. Nếu các bạn sử dụng nước thì mình cũng nấu sôi luôn nha. Mình cho sữa vào từ từ rồi trộn đều lên để cho sữa thấm vào bột. Mình cho hết phần sữa còn lại vào luôn rồi trộn đều. Mình rửa tay thật sạch rồi bắt đầu nhồi bột bằng tay luôn nha. Tùy theo độ hút nước của bột mà các bạn có thể canh lượng sữa. Nếu bột khô quá thì mình có thể cho thêm một ít sữa vào. Còn nếu khi nhồi bột các bạn thấy bột nhão quá thì mình sẽ cho thêm một ít bột mì vào nữa nhé. Với cách làm này mình không cần nhồi bột nhiều. Mình nhồi cho bột đều và không còn dính vào tay nữa là được. Mình không nên nhồi bột nhiều quá để lúc chiên sẽ khiến bánh bị chai. Mình rắc một ít bột bên dưới để khi mình cán bánh không bị dính nha. Sau đó mình lăn bột dài ra rồi bắt đầu chia bột. Tiếp theo mình sẽ cắt bột ra thành từng phần nhỏ. Với lượng bột này mình có thể chia ra 9 đến 10 phần là mình được 10 cái bánh đó các bạn. Mình cho ra chén một ít mè rồi bắt đầu cán bánh.
Mình vo tròn bột lại. Mình chấm vào một ít mè để khi chiên bánh sẽ thơm ngon hơn. Tùy theo bạn thích ăn mè nhiều hay mè ít mà chấm một mặt hoặc hai mặt nha. Rồi mình đè bánh nhẹp ra, cho mè bám đều bánh. Rồi mình sẽ cán bánh luôn. Các bạn đừng nên cán dày quá, lúc chiên bánh sẽ khó nổi. Còn nếu mình cán mỏng quá, khi chiên bánh sẽ bị giòn và không xốp. Sau khi cán xong, mình sẽ cho bánh ra đĩa, rồi tiếp tục cán hết phần bánh còn lại. Bánh mình đã cán xong rồi. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị chảo dầu và đem đi chiên. Mình cho dầu nhiều một xíu vì món bánh này mình chiên ngập dầu. Trước khi chiên, mình sẽ cán bánh lại cho tròn đều lại nha. Khi dầu đã nóng, mình thử đũa. Thấy dầu đã sôi tim thì mình sẽ cho bánh vào chiên. Với món này mình chiên với lửa lớn, như vậy bánh mới phồng nha các bạn. Khi bánh nổi lên, mình dùng đũa ấn nhẹ xuống, rồi chở đều hai mặt cho bánh vàng đều. Các bạn dùng giá múc dầu rưới đều mặt trên, như vậy bánh sẽ dễ phồng và vàng đều hơn. Bánh đã vàng rồi, mình sẽ vớt bánh ra, cho vào rổ cho bánh ráo dầu. Bánh vớt ra, các bạn nên để đứng để bánh không chồng lên nhau, sẽ dễ bị xẹp lắm nha các bạn. Món bánh này, cách pha bột rất đơn giản. Và lúc chiên, bánh phồng lên rất là thích luôn. Các bạn hãy vào bếp làm thử món bánh này cho gia đình thưởng thức nha. Nếu thấy cách làm này hay thì cho mình xin một like và đăng ký kênh để ủng hộ mình nhé cả nhà. Tiếp theo như vậy, mình chiên hết phần bánh còn lại. Như vậy là chúng ta đã làm xong món bánh tiêu sữa tươi cấp tốc rồi. Bánh tiêu mình làm xong bên ngoài giòn xốp, thơm mè, cùng với bên trong với hương vị sữa tươi. Đặc biệt là mình không cần men nở, bột nở, cũng không cần nhồi bột và ủ bột quá lâu. Các bạn hãy chia sẻ món này để mọi người cùng làm nhé. Bếp quê miền Tây chúc các bạn thực hiện thành công. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.